chương trình Du lịch kỳ thú. Và ở tập trước thì chúng ta đã được nhìn thấy anh Vương và chị Tường đến với tỉnh Ota. Rồi cái mà Lan Trinh ganh tị nhất ở anh chị đó chính là cái phòng khách sạn mà anh chị ở 3 đêm đầu. Và cái điều quan trọng là hai bạn không có đoán trúng câu hỏi nào, và hẹn là lần này sẽ đoán trúng. Anh chị tại chỗ cũng đâu đoán trúng được, đúng không? Sân si quá. Thì đó, cái câu hỏi vừa rồi là khó quá Bây giờ thôi bỏ qua, và hôm nay mình đến với những cái câu hỏi khác còn khó hơn. Đúng rồi. Nhưng mà thật sự là anh chị có trả lời được không? Được. Nghe có mùi hơi nổ. Không có nổ. Coi đi Trời, biết. nghĩ sao vậy? Trời ơi. Ngày đầu tiên mình còn bỡ ngỡ, ngày thứ hai Người mình ta khác lớn liền. ta phải có nhiều kinh nghiệm. Ngày đầu tiên mình còn bỡ ngỡ, ngày thứ hai mình còn lơ ngơ. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với hành trình ngày thứ hai của Cát Tường và Thiên Vương. Hành trình du lịch kỳ thú đến với những vùng đất mới. Tham gia khám phá những nét văn hóa ẩm thực mới, hấp dẫn và đầy màu sắc. Cùng gặp gỡ và tìm hiểu cuộc sống của những người Việt Nam trên đất nước Nhật Bản. Lần đầu trải nghiệm những thử thách mới lạ, độc đáo và những ấn tượng khó quên. Hãy đón xem hành trình du lịch kỳ thú của Thiên Vương và Cát Tường. Wow, đẹp quá chị ơi. Chị Hương. Nè. Với cái thời tiết, với cái khung cảnh như thế này thì tôi nói không thể nào mà không tập thể dục Tụi mình được. á thì giống Thưởng Tình Đăng Mật, còn đây thì giống chị hai dẫn em trai Út đi chơi. Oh, selfie mission. Cái gì đây? Ê, cái này là cái gì? Một cái tòa nhà. Đây là một cái cổng. Ở dưới kia này là đường nè, cho nên mình có thể mình xuống đó mình có người hỏi. Có ai không? Cổng có một cái cổng. Wow. Everybody here. Sumimasen. Hey. Doko desu ka? Đâu có deska. Anh chị là người Việt Nam à? Ồ. Trời, lợi dụng ôm kìa, lợi dụng ôm. Em là người Việt luôn hả? Việt Nam hả? Dạ vâng ạ. Ủa, em làm gì ở đây? Trước tiên em đọc cái câu này trước cái đã. 베트남인留学生또 세리프. Cái hàng chữ này ý nghĩa là nói chuyện với các học sinh, lưu học sinh ở Việt Nam tại trường. Ủa rồi số 1 là cái gì? Cái này số 1 mà. Đây là chữ này là tức là nói chuyện. Nói chuyện. dạ Chứ vâng. không phải 1. Cái người là đúng mà. Vậy là bây giờ mình tìm tới cái trường này Dạ vâng. để nói chuyện với mấy người học sinh ở trong này. Dạ vâng, đúng Học rồi. sinh người Việt Nam. Dạ vâng. Chỗ này là chỗ nào vậy? Em có thể chỉ đường cho anh được không? Dạ vâng, đây là trường đại học, đây em cũng học ở trường này luôn. Ủa vậy hả? Dạ vâng. Ủa vậy hả? Rồi. Em qua đây bao lâu rồi? Em ở đây được 4 năm rồi ạ. 4 năm. Dạ vâng. Vậy em dẫn tụi chị tới trường em được không? Ở ngay đây chị. Đâu em? Kìa đây, hướng trường kia kìa. Ok kìa. Địa điểm thực hiện nhiệm vụ lần này của Thiên Vương và Cát Tường là đây, chính là trường đại học Ritochu Meikan Asia Pacific APU. APU là trường đại học giảng dạy các kiến thức chuyên môn liên quan đến du lịch và phát triển môi trường, xã hội quốc tế, nên ngôi trường này thường tuyển sinh một nửa là sinh viên người Nhật và một nửa là du học sinh. Tại đây có rất nhiều du học sinh Việt Nam đang theo học và các bạn đều rất mãn nguyện với cuộc sống sinh viên của mình. Có người mắt. Có, gọi là nhiều nước Nhật. Một nửa là du học sinh nước ngoài mà. Em tên gì? Trường này là gần 500 Chị có thể cô em Hati. Bây giờ em có thể dắt chị với Thiên Vương đi tham quan trường của em. một xíu đi. Rồi cái mình tâm sự chút xíu được không? Dạ, ok ạ. Dạ. Cảm ơn em. Với sự hướng dẫn của bạn Hà Thi, Thiên Vương và Cát Tường sẽ cùng gặp gỡ những bạn du học sinh này. Anh là Thiên Vương, đây là chị Cát Tường. Thì anh Thi giới thiệu là em là leader của giảng người Việt đúng không? Công việc của em thế nào? Bây giờ mình có thể thấy là em đang chuẩn bị cho khóa học workshop. Thì khóa học workshop thì nhằm mục đích là để em trau dồi kỹ năng làm việc nhóm trong môi trường quốc tế. Là việc nhóm. Đây đang là việc nhóm. Học nhóm không? Sinh viên, trau dồi. các bạn sinh viên năm 1 thì tiếp sau đây là em sẽ đi đến từng lớp để giám sát, kiểm tra và hỗ trợ cho các bạn. Tại APU có rất nhiều bạn vừa là sinh viên, vừa có nguyện vọng được trợ giảng trong giờ học. Có thể nói đây là công việc khá vinh dự đối với các bạn sinh viên.
Nghĩa là ta vừa học người ta đăng ký thêm cái lớp trợ giảng. Ta làm trợ giảng. Coi như là làm công việc làm thêm. Đúng rồi. Đúng rồi. Có lương luôn. Giống như Đây là công việc làm thêm nhưng mà em cảm giác là ngoài cái làm thêm thì em học được rất nhiều thứ, trau dồi được kỹ năng lãnh đạo, kỹ năng giao tiếp, đặc biệt là trong môi trường quốc tế. Vì các bạn ở đây là đến từ rất là nhiều nước. Vậy hả? Tức là nói vừa là cái công việc để em kiếm được một ít tiền để mà trang trải trong công việc học của mình. Một cái nữa là em vừa trau dồi thêm cái kiến thức để mà sau này em có thể phục vụ cho cái công việc của em sau này nữa, đúng không? Rất là hay, rất là hay. Hello. Hello dạ. Nè, rồi, xin giới thiệu. Nè, dạ bạn này tên là An nhưng mà nickname là Dắt. Dạ em Em ở Đà Nẵng hả? dạ em tên là Lâu chưa? dạ được 3 năm rưỡi rồi. Giờ em đang làm công việc gì ở đây vậy? Dạ hiện tại là đang có một cái cuộc họp giữa các bạn làm trợ giảng ấy. Thì sau khi làm trợ giảng của lớp thì mọi người họp nhau rồi, giống như là nói về hôm nay lớp như thế nào và có gì cần tiến bộ hơn thì Vậy là dạ. em cũng là trợ giảng. Dạ em phụ trách là giống như là sao ta quản lý các bạn trợ giảng. Ồ, sao trời Việt Nam giỏi vậy ta? Trong số các du học sinh đến từ các nước trên thế giới tập trung ở APU thì có rất nhiều bạn du học sinh người Việt được bổ nhiệm làm leader tại các đội, nhóm, câu lạc bộ. Tự hào quá. Kia từng khu vậy đó hả? Hình như là ở trong này thì phải. Dạ đúng rồi đây nè. Rồi, đây rồi. Ồ, xin chào. Đây là một cái lớp mà các bạn đang tập diễn kịch. Các bạn tập gì đó? Dạ, cái này tụi em đang tập ở trong cái show nhạc kịch. Tụi em sẽ tổ chức vào ngày 22 tháng 12. Nhóm kịch này là nhóm kịch đa quốc gia với sự tham gia của các bạn sinh viên đến từ nhiều nước trên thế giới. Trong đó số lượng thành viên người Việt khá đông đảo. Các bạn sẽ cho chúng ta xem đó là một vở kịch như thế nào. Oh my God, you misunderstood my intention. Everything I do it for you. If you look at me and you figure out that you and my boss be so much more glamorous. Chị Tường tuyển về vô đội kịch của chị liền chị ơi. Bạn được thấy sao? Em tập lâu chưa? Dạ, tụi em tập chắc được khoảng 1 tháng rưỡi. 1 tháng rưỡi, wow. Thì chị có ý kiến gì không với đúng cái nghề của chị nè? Tháng rưỡi mà chưa thuộc lời. Nè kiểu vậy đây nè đó. Thực ra là tại vì thực ra là tại vì em không có diễn. Hôm nay là cái bạn diễn vai này là làm đạo diễn. thì không có tới được nên em phải ống thế. Mà thật sự nếu mà muốn mà đi vào lòng khán giả thì mình phải ở bên trong một chút xíu nữa, từ bên trong. Có nghĩa là cái cảm xúc, ví dụ mình giận dữ hay là mình cảm thấy bất đồng, mình muốn cãi nhau gì đó thì mình phải có cái đó từ bên trong. Thì mình khi mình thể hiện ra bên ngoài nó sẽ là mạnh hơn, nó tác động đến cái trái tim của cái người xem mạnh hơn. Hiện tại là mình mới có cái bên ngoài thôi, chưa có sâu ở trong. Sử dụng chân tay hành động để mà thể hiện cái sự giận dữ thôi, chứ thực ra bên trong chưa có. Em phải diễn giống như là ví dụ như ở bạn này là tương đối là tại sao bạn ấy diễn bằng từ cái ánh mắt, từ cái hành động, từng cái liếc qua liếc lại cái lời nói thì mình có cảm giác nó sẽ tác động mạnh đến khán giả hơn. Đương nhiên, bà chị Cát Tường, một diễn viên thực thụ cũng sẽ giúp cho các bạn hoàn thiện kỹ năng diễn xuất của mình. Làm việc như điên ngày ngày đêm đêm chẳng được bao nhiêu để mà chi tiêu, quá khốn khó. Vậy mà không dư lại được bao nhiêu, chẳng còn chỉ hơn để lại cho tôi. Quá nhức nhối, money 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 như là tia nắng trong nhà những kẻ giàu. Oh, ta-da! Mặc dù là nó nói là chị chỉ ghép lại tích tắc thôi, trong những cái tích tắc, nhưng mà ý chị muốn các em diễn là nó phải có nội tâm. 1, 2, 3. Đã đến giờ ăn trưa, Thiên Vương và Cát Tường cũng nên thử trải nghiệm qua bữa ăn sinh viên tại APU như thế nào chứ nhỉ? Có đây anh chị nhìn thấy thực đơn hả? Có chữ tiếng Anh để giải thích nghĩa ở dưới
Thì hầu hết này ở đây á là tất cả những đều là món Nhật. Ồ, cái gì vậy? Có một cái quầy ethnic food á, thì nó là bán đồ ăn của giống như mỗi tuần lễ văn hóa thì nó sẽ bán đồ ăn của mỗi nước khác nhau. Thì món nổi tiếng nhất của trường em là karage. Mỗi căng tin là bán một phong cách khác nhau. Gà chiên, gà rán. Thấy món Sapa. Chị giới thiệu với Thiên Vương đi. Vương kìa. Nói là ở đây có món mà đặc biệt nhất ở đây là món gà rán gì kìa. Nói chung là tại vì ở đây á, thì là có nhiều người đạo hội á, nên tất cả thực phẩm của trường em đều là có thể cho tất cả mọi người đều ăn được hết. Thì nó tại vì nó là đa văn hóa nên nó như vậy. Tại đây là chỉ cần 53 ai mà không ăn thịt bò, cái sốt thịt heo dưới cái sốt mayonnaise lên. Nó sẽ có nhiều loại khác nhau. Trường APU thu hút sinh viên từ tất cả các nước trên thế giới đến học, nên đương nhiên ở nhà ăn cũng sẽ có đủ loại món ăn đa quốc gia được bày bán. Và giờ ăn trưa cũng là thời gian lý tưởng để Thiên Vương và Cát Tường tìm hiểu thêm về cuộc sống của các bạn du học sinh. Là đi tự túc hay là như thế nào? Hồi đó thì em không có định đi Nhật, nhưng mà hồi đó thì em có bạn giới thiệu thì em mới biết trường APU là dạy ở Nhật nhưng mà lại có chương trình tiếng Anh, chương trình tiếng Nhật, thì là mình có thể chọn học tiếng Anh hoặc tiếng Nhật. Nhưng mà nếu như mà mình học chương trình đại học bằng tiếng Anh á thì là nghĩa là sau khi mình qua á, thì mình sẽ bắt buộc phải học tiếng Nhật thêm. Thì em thấy cái đó vừa lợi cho mình, nghĩa là vừa học được tiếng Anh vừa học được tiếng Nhật. Thì em mới làm, nghĩa là em mới tới văn phòng thì văn phòng giới thiệu cho em là ví dụ giống như thủ tục cần nộp những thứ gì thì em giờ em chuẩn bị, ví dụ giống như là bằng IELTS và điểm GPA thì em sau đó nộp cho trường và trường sẽ hẹn giờ phỏng vấn, và nếu mà phỏng vấn thì sẽ tùy cái mức độ thành tích của mình mà trường sẽ cấp học bổng. Nhưng mà rất nhiều người quan tâm. Học tin hay. Em phải ghi nhớ để em lấy em xin học thì là em chỉ được so với bạn ở đây thì em chỉ được học bổng khoảng 65% thôi. Thì học phí tầm 1 năm một kỳ là 25 man. Mà làm 50 triệu. 50 triệu. 50 triệu cho một kỳ. Một kỳ là 4 tháng học. 4 tháng 1 năm là mình học 3 kỳ hay 4 kỳ? Dạ, một hai kỳ. Là một năm là 100 học 8 tháng là khoảng 100 triệu cho tiền học. Đó. Như vậy thì chị thấy hình như ai cũng có vừa đi học vừa đi làm thêm. Vậy tụi em làm tự lực cánh sinh hay có cần cho ba mẹ có tiền qua không? Ý là không đủ à? Phụ thêm. Dạ đúng rồi. Dạ. Tại vì ví dụ tại vì ở bên này thì cũng có ngoài tiền học thì cũng có một số chi phí khác, ví dụ giống như là mua sách hoặc là tại vì sách ở đây thì tụi em không có được Học bổng là hơn 100 triệu thôi con. Wow. Chị thấy như thế nào? Cái này giống tụi mình là đang hào hứng với có nhiệm vụ tới. Câu hỏi. Hỏi gì đây? hỏi cho tụi mình luôn đó. Ai hỏi? Em chú ý. Câu hỏi gì? Rồi. Em hỏi rồi. Em hỏi ha. Có một nơi mà ở trường đại học APU và hầu hết các trường đại học khác ở Nhật có, nhưng các trường đại học ở Việt Nam vẫn chưa có. Đó là cái gì? Đó là cái gì? Hầu hết các trường đại học ở Nhật đều có, mà các trường đại học ở Việt Nam chưa có. Ăn căng tin thì ở đây bự hơn thôi, chứ mình cũng có căng tin đúng không? Đúng, có căng tin. Cái đồ để cắm dù. Tập kịch như lúc nãy thì thật sự ngoại khóa tập kịch vẫn có, cần trường đại học vẫn có luôn. Đánh trống, nhạc nhảy múa thì vẫn có. Ký túc xá vẫn có mà, có hết mà. Máy rút tiền có không? Để suy nghĩ thôi. Máy rút tiền cái có gì? không? Máy rút tiền nữa hả? Máy rút tiền ở Việt Nam cũng có mà. Trường em mấy năm trước có. Tự động. Cái gì mà ở trường APU và hầu hết các trường đại học ở Nhật đều có, mà các trường đại học ở Việt Nam chưa có? Đây nè. Trường em hồi em học đại học ngoại thương lúc đó mới xây thì trường chưa có cái gì hết. Nãy giờ chị với Thiên Vương cũng gợi ý cho em hết trơn rồi đó, cũng đoán y như em vậy đó. Mấy bán cái phiếu ăn Đây tự nè, động đây đó. nè. Mình vẫn Cắm ở tỉnh dù. Ota nè. Mà Ota hồi tập trước là mình nghe nói gì? Nhiều nước nóng. Đúng rồi, xuống nước nóng là xài hoài không hết nè. Đúng. Nhưng mà anh ơi, đây là trường Trong trường đại học APU có và không hầu học hết khác? các trường đại học khác ở Nhật. Chắc vậy quá. Đúng rồi, vậy là Ở trong các nhiều tỉnh khác nữa. Ê, trong trường đại học là có hồ ngâm nước khoáng hả? Không, may đó cũng có lý. Sai rồi. Không, Đúng rồi. tin tưởng anh Anh nói Vương. có lý là sai. Không, đàn ông với nhau tin tưởng nhau. Anh bật mí một xíu nha, cái này là người dân và các bạn du học sinh đều sử dụng. Vậy đi, đừng đều nói sử nữa, dụng. đừng nói nữa. Đều sử dụng. Những người dân ở bên ngoài luôn. Có thể đến trường sử dụng ké. Máy uống nước. Cái máy uống nước mình cũng có. Máy uống nước tự động. Suối nước nóng. Suối nước nóng trong trường. Hồ nước nóng mới đúng hơn. Thì Suối thì là nó tự nhiên. Thì cũng có thể là hồ, cũng có thể là suối, nói chung là nước Hướng đó đúng nóng, rồi đó. nước suối nóng vậy đó. Cũng hợp lý.
Dạ chắc vậy quá. Nói chung là có chỗ Nóng. rồi tắm nước nóng. Kết quả của tụi em là gì? Hồ nước nóng. Rồi, chắc chưa? Dạ. Hồ nước nóng. Chắc. Xin mời xem đáp án. Hồi sáng Duyên có nói một cái chi tiết. Cái gì? Cái gì? Nhớ rồi. Siêu thị. Tinh bột. Ok, mình đi siêu thị. Ủa dạ đúng hả? Điều gì mà ở hầu hết các trường đại học ở Nhật đều có mà trường đại học ở Việt Nam lại không có nhỉ? Đó chính là siêu thị. Hơn nữa, ở đây còn có đủ các loại hàng hóa phong phú, từ sách, văn phòng phẩm cho đến bánh kẹo, thậm chí có cả công ty du lịch trong đó nữa. Trong siêu thị này là họ bán rất là nhiều, chẳng hạn như là sách cho các bạn nghiên cứu nè, rồi đồ ăn nè, ăn đồ uống, trái cây, đồ uống, thậm chí là vé xe lửa, tàu điện này nọ là có hết. Hay quá. Trong cái siêu thị đó luôn. Mà người dân xung quanh có Cho thể nên đến rất sử là dụng. tiện ích. Nói chung á là cái tập này là mình tính tập này đi, mình đừng có link từ cái tập trước qua cái tập này làm chi, hiểu không? Các bạn bị Thiên Vương dẫn dắt đi xa. Bỏ không ai. Uổng công em tin tưởng anh. Rút một cái kinh nghiệm ra là cứ ổng nói chính xác có nghĩa là mình sai đó. Rồi bây giờ bạn cứ rút kinh nghiệm đi, bạn sẽ trật câu thứ hai luôn. Bây giờ xem Rồi. tiếp. Đã kết thúc chuyến tham quan và cũng là giờ học kết thúc. Thiên Vương và Cát Tường sẽ được các bạn du học sinh đưa đến một trải nghiệm thú vị khác. Đó chính là đi tắm suối nước nóng nổi tiếng ở gần trường đại học. Chà, sao tại đây nước lại trắng xóa thế nhỉ? Thật ra đây là suối bùn nóng, tắm chung nổi tiếng với suối nước nóng phèn chua. Loại bùn khoáng có trong suối nước nóng ở đây rất tốt cho da. Trời ơi, ghê quá, ghê quá. Hãy cùng nhau ngâm mình và tận hưởng bùn nóng thật thoải mái thôi nào. Được anh, được anh. Trời ơi. Nãy chị Cát Tường qua anh bên. Nhưng mà một chút xíu nữa là mặt Thiên Vương rất là đẹp, da mịn như da Cát Tường luôn. Tại vì á cái bụng này á làm cho da mình nó đẹp lắm. Mình tắm ở đây mình chà cái bụng này một chút xíu nữa nha là cái da mình nó mịn no à. Anh Vương này ảnh cũng chịu khó trêu mấy bạn gái lắm mà. Da chị bây giờ đẹp dễ sợ không? Không cần trang điểm luôn nha, trời da nó mịn. Nhiệm vụ nữa hả? Đã hoàn thành nhiệm vụ rồi. Gì vậy? Bây giờ mình được ăn gì vậy? Dạ, lên ký túc xá tụi em có nấu một vài món Việt Nam á, thì chắc mọi người cùng ăn chứ. Là mấy bạn học sinh ở Việt Nam nấu hả? Đúng rồi. Một bữa ăn gồm toàn những món ăn Việt Nam tại ký túc xá của trường đại học do chính các bạn sinh viên chiêu đãi. Các bạn sinh viên phải sống tiết kiệm nên đa số các bạn đều là tự nấu ăn tại ký túc xá. Do đó, kỹ năng nấu nướng của các bạn khá tốt. Cánh gà chiên mắm với lại trứng em Là một cái bữa ăn rất là ấm tình dân tộc. Sau khi tắm xuống nước nóng xong nó đói bụng lắm á. Trời ơi, giả bộ mình đó mình biết làm mì gói không? Thương quá à. Cảm ơn em nha. Thịt gà chiên nước mắm và trứng chiên. Đúng là hương vị quê nhà Việt Nam rồi. Ngay chính giữa, ai muốn nấu tới đó nấu. Khỏi phải nấu trong phòng. Không nấu trong phòng. Hương vị Việt Nam. Cánh gà Vậy chiên sao? mắm. Gà ngon tuyệt. Này là món tủ của em. Ủa em hỏi Món tủ của em luôn hả? Này là mẹ dặn trước khi đi học là qua đây có nấu món này là xong hết cả. Còn trứng chiên là món nấu nhanh nhất của em. Em thường làm như là nghe đi để có câu hỏi đó. Những cái buổi tiệc, buổi lễ của Việt Nam á, em không về Việt Nam được thì tụi em có cùng nhau ở lại nấu những cái bữa ăn của Việt Nam hay không? Dạ có. Có hả? Thường thì hồi lúc em mới qua thì là đó là ngay chúng thi học kỳ, thi cuối kỳ, ngay ngày thi cuối kỳ luôn. Thì nhưng mà trước đó thì có đặt đồ ăn ở trên mấy cái tỉnh khác đó, tại vì có nhiều người Việt đến có bánh chưng này nọ thì đặt về xong rồi tụ họp mọi người lại, xong rồi giống như là ăn tất niên cuối năm vậy. Vậy hả? Rồi thì nấu như là chả giò của mình. Những cái món truyền thống vậy thì nấu rồi mọi người cùng ăn. Wow. Ở nhà thì em không bao giờ biết là có biết làm chả giò hết, mà đi qua đây là em thấy mấy bạn Hà Nội làm xong cái em học. Vậy là ở nhà là không biết nấu đúng không? Qua đây mới tự túc cái gì? Ta gọi là mưu sinh thoát hiểm. Nó lúc một mình rồi bắt buộc phải là làm thôi, không làm lấy đâu ăn.
Nhưng mà nói thật sự là rất là chị với Vương rất là cảm động, tại vì á ở bên kia qua đây mà nếu như đâu phải là mỗi ngày ta nấu đâu, đúng không? Học hành ta ăn đồ ăn nhanh thôi. Nhưng mà là quý hai chị em mình lắm á, mới xuống bếp mà mấy chàng trai như thế này xuống bếp cặm cụi thì nãy giờ đây có được những món nấu ăn. Nhưng mà món ăn rất ngon. Đó, cái đó quan trọng. Cảm ơn hai em. Trời ơi, lợi dụng. Trái cây. Trái cây. Này là quá. Câu hỏi. Câu hỏi gì đây? Đây em có một câu hỏi là không biết mấy anh chị đoán thử là phí ở đây là bao nhiêu một tháng? Tại vì chắc mọi người cũng thắc mắc về phí ăn ở đây của học sinh ở đây, thì không biết mọi người nghĩ như nào. Phí là phí ăn ở của ký túc xá thôi đúng không? Dạ, tiền nhà của nhà đó. Mỗi phòng hả? Dạ, một phòng một bạn hả ta? Dạ, tùy, có phòng ở chung nhưng mà hầu như là mọi người đều chung một giá hết. Nhưng mà ta tính tiền phòng hay là tính tiền đầu người? Dạ, tính tiền đầu người. À, có gì là bây giờ bao nhiêu tiền cho một người? Dạ đúng rồi. Ở đây một tháng? Dạ. Này là phòng của ai? Dạ, phòng em. Phòng em sẵn sàng chưa? Rồi, sẵn sàng. Ok, 1, 2, 3. Wow. Em ở một mình hả? Dạ, ở mình. Ồ, thiết kế giống nhau, giống phòng anh chào. Thảo. Chi phí thuê ký túc xá trong một tháng của các bạn du học sinh là khoảng bao nhiêu? Anh có nhớ là bạn Thảo rồi đó nói với mình là thuê cái ký túc xá ở chỗ bạn. Đúng rồi, lục lại ký ức, lục lại Đúng ký ức. rồi, tìm về ký ức ngày xưa đi. Trời ơi, ký ức nó đi chơi rồi. Em nhớ đâu là trời ơi, khó quá, cứ hỏi mấy con số tiền. Rồi em không sống vì tiền. Ôi không có nghĩ ra được mấy cái con số về tiền. Giờ tập trung câu hỏi là bao nhiêu. Giờ mình đưa ra con số coi. Em chỉ nhớ tình cảm thôi. Cố lên. Chỉ nhớ là cái tiền mà bạn làm là được 700 mấy một giờ vậy thôi. Vậy thì một tháng là cũng được ngày mấy. Vậy thì mình tính cỡ 10.000 yên một tháng vào phòng ở. 10.000 yên là bao nhiêu tiền Việt Nam? 2 triệu hả? Ủa 2 triệu sao rẻ vậy? Không. Vậy mà đáng 100.000 yên. Giờ nãy á, tiền học phí là đã tới 50 triệu cho 4 tháng. Đã có học bổng là 65% rồi, đó là 250.000 yên. Thôi nói nhiều quá, để cho nhanh lẹ đi nè. 4 tháng là khoảng 10 mấy triệu. Vậy 50.000 yên đi. 10 triệu hả? Trong khi bạn Thảo là em nhớ là 15.000 yên một tháng. Mà bạn Thảo sống sướng hơn, khu đấy là nó độc lập hơn. Các bạn ở đây Miko thấy là sống chung với nhau nhiều hơn, tại vì bạn nói là một phòng có thể là cho nhiều người. Hết giờ chi phí giống như vậy, chi phí giống nhau. Bây giờ 3 nửa số đó đi. 2 25.000 yên. Rồi, bao nhiêu? 25.000 yên. 25.000 yên. 25.000 yên. Xin mời đáp án. Một phòng tại ký túc xá Đại học APU có bồn rửa mặt, bàn học và giường ngủ thì sẽ có giá thuê là 39.000 yên. Trời ơi, nhích lên một miếng đi. Trời, nãy tôi nói 50.000 yên, nhích lên miếng nữa. 39.000 mình nói 40.000 yên. Tức là mình lệch có 10 mấy ngàn yên. Thôi em thấy tôi là giỏi có 10 rồi. mấy ngàn yên thôi. Em nói rồi, về tiền thì em không rành. Rồi, nói chung là 2 câu hỏi cũng đều đã sai. Có nghĩa là Không, suốt gần 2 đúng tuần, mà, câu 2 gần tuần đúng. chưa có một cái tuần nào đúng. Em biết rồi, dù sao em cũng thương anh chị lắm, là vì ngày hôm nay là ăn uống á, em thấy cũng hơi kham khổ. Kham khổ gì gợi Cái tấm lòng, cái tình của các em nữa đúng không? Sướng quá mà. Người ta được Tắm tắm thoáng bụng. nè, được tắm Ai dễ mịn màng, đói bụng lên ăn. Đúng rồi. Trời ơi, vậy là quá giỏi luôn. Cảm ơn rất nhiều nhé. Cảm ơn em đã nấu bữa ăn cho anh chị. Khi nào mà có dịp về Việt Nam chơi hoặc là về sau này về Việt Nam làm việc thì cứ liên hệ tụi chị sẽ tiếp đãi lại em. Hy vọng mọi người có một chuyến đi vui vẻ. Rồi, cảm ơn em. Cảm ơn em. Tạm biệt. See you now. Và các bạn ơi, chúng ta vẫn còn rất nhiều những điều thú vị trên chuyến hành trình của anh Thiên Vương và chị Cát Tường ở Du lịch kỳ thú. Những tập sau được phát sóng vào lúc 10:30 và 16:30 trên HTV9 mỗi thứ Bảy hàng tuần. Và Cát Tường xin thông báo với các bạn khán giả là chương trình Du lịch kỳ thú của chúng ta sẽ được giới thiệu tóm tắt trên tạp chí Kilala. Đây là tạp chí duy nhất tại Việt Nam có giới thiệu sâu rộng về văn hóa ẩm thực, đất nước và con người Nhật Bản. Và các bạn hãy tìm mua tạp chí Kilala số 17 được bán tại các cửa hàng tiện lợi hoặc các sạp báo trên cả nước. Đến đây thì Thiên Vương, Cát Tường, Miko Lan Trinh và May xin chào, hẹn gặp lại các bạn nha. Xin chào.